con yêu thương Ngài hơn nhiều. Và mỗi đệ tử chúng con sẽ là một bông hoa tươi thắm để dâng hiến cho đời. Đó chính là sự đền đáp công ơn của Ngài thương yêu dạy dỗ chúng con. Và xin Ngài hãy nhìn ở phía dưới là cả một sự hoa hương thương. Cảm ơn. Rất là đẹp đó, đang tăng tăng cho người đó ạ. Cảm ơn. Và tất cả chúng sinh ở địa cầu sẽ luôn luôn hướng đến Ngài, đón nhận tình thương của Ngài và nói rằng sẽ yêu Ngài mãi mãi. Xin dân tặng. Cảm ơn Ngài ạ. I will forever love you through all the worlds, through all the lovers, through all the beauties that you so adore, through all the beauties that you so the love in yonder, the love in yourself, the love in my Lord that you so adore. The true love you find only by my side when your journey. Cảm ơn quý vị. We love you so much. Love you guys. I will forever. Only you. Forever. Only you. My dream come true. My one and only.